Và để kết thúc chương trình, tạp chí âm nhạc cuối tuần cùng Cát Linh, kính thưa quý vị, Gia Long, Trương Vương, Đồng Khánh là những trường nữ trung học nổi tiếng ở Việt Nam trước năm 1975. Rất nhiều những tản văn, thơ được viết lên trong đó nhắc đến tên những ngôi trường một thời là niềm tự hào của những người ngồi dưới mái trường ấy. Âm nhạc cũng vậy, Gia Long, Trương Vương hay trường văn khoa, trường luật xuất hiện trong một số nhạc phẩm trước năm 1975. Mời quý vị cùng nghe. Xa cô gái Gia Long về đâu? Dừng chân cho nhắn thăm cô vài câu. Bao cô dưới cùng mái trường khi xưa đã tặng quà mừng, nay có còn theo bút nghiêng không? Người trai lính chiến em hằng chờ mong, ngày vui sông núi anh lập đầu câu. Hoa xưa vẫn vẹn tóc màu, chào anh chiếc gạt công đầu, một bóng hình em đã ghi dấu. Gia Long, ngôi trường nữ trung học nổi tiếng nhất Việt Nam trước năm 1975. Là niềm tự hào của biết bao nhiêu nữ sinh thời ấy. Và có thể nói, cho đến tận bây giờ, hai tiếng Gia Long vẫn có thể thay cho tiếng chào kết bạn, là sợi dây kết nối khi họ tình cờ gặp nhau ở bất cứ nơi nào trên thế giới, là niềm tự hào của người thiếu nữ trưởng thành trong một nền lễ giáo của gia đình Việt Nam thời ấy. Một điều thú vị ít ai biết, đó là nhạc sĩ Phượng Linh, tác giả ca khúc Cô nữ sinh Gia Long, cũng chính là nhạc sĩ khoác áo lính Nguyễn Văn Đông, người viết lên những nhạc phẩm xuân nổi tiếng. Không phải ngẫu nhiên mà nhạc sĩ Phượng Linh, Nguyễn Văn Đông chọn tên ngôi trường trung học nổi tiếng nhất Việt Nam lúc ấy là Gia Long để đưa vào ca khúc của mình, và kể lên một câu chuyện tình giữa cô nữ sinh và người lính chiến quốc gia. Là một người lính nên ông đã diễn đạt rất rõ nét mối tình lãng mạn, thủy chung son sắt của người thiếu nữ và lý tưởng oai hùng của người trai thời loạn. Bà Võ Thị Hai, một cựu nữ sinh Gia Long, hồi tưởng lại một thời áo trắng của bà và những người cùng thế hệ. Có lẽ là đại đa số các cựu nữ sinh Gia Long họ chọn người yêu là lính, nó là vô tình lắm. Không phải là một cái sự chọn lựa, bởi vì đó thời đó là cái thời mà thời loạn, thành ra là đại đa số thanh niên đó họ phải đi nhập ngũ. Họ có người tình nguyện nhưng mà có người thì tới tuổi thì họ đi. Họ phải làm nghĩa vụ của người trai ở của miền Nam Việt Nam, thì họ phải làm nghĩa vụ của người trai, thì có những người cũng trở về, còn những người mất tích thì họ nằm lại luôn. Một thiểu số ở lại nếu họ bị thương này kia. Những cái mối tình của nữ sinh Gia Long đó thì nó trong sáng lắm, được đặt ở trong cái dòng lễ giáo và không bao giờ đi vượt quá những cái lễ nghi của gia đình của miền Nam lúc đó. Cuộc tình của cô nữ sinh và người chiến sĩ Việt Nam Cộng Hòa trong nhạc phẩm của Phượng Linh là một trong rất nhiều cuộc tình khác đã nảy sinh trong thời kỳ loạn ly ấy. Ông gọi cô gái của mình với cái tên chung là cô nữ sinh Gia Long, đơn giản như món quà là màu hoa thép súng của người lính trao tặng cô ngày anh lập chiến công. Này cô xuân nữ Gia Long thành đô, màu hoa thép súng xin dành tặng cô. Chiếm đoạt công đầu, một giấc mơ em đã
một con đường khác ở Sài Gòn, có một ngôi trường mà tên gọi đã đi vào một ca khúc nổi tiếng từ thập niên 1960. Ai đã từng đi qua Hàng Tây trên con đường Nguyễn Bỉnh Khiêm ngày xưa thì sẽ hiểu vì sao chỉ một mùa thu qua mà nhạc sĩ Nam Lộc đã phải bâng khuâng với cảm giác nắng vương nhẹ gót chân, với lá rơi đầy sân. Cái cảm giác ấy có lẽ sẽ được những nữ sinh Trưng Vương ngày đó mang theo trong ký ức của họ đến mọi nẻo đường trong cuộc đời. Tim em chưa nghe rung qua một lần, làn môi em chưa hôn ai thật gần. Cuộc đời bồng bềnh, tình yêu mong manh như lá me xanh ngơ ngác rơi nhanh. Thu sang heo may cho bóng cây lạnh đây, người cho em nghe câu nhớ thương từng ngày. Những ngày đợi chờ, đợi người qua cơn mơ, trong mắt ngây thơ, trong nắng vu vơ. Nhớ khói bay lạc vấn vương, cho hơi ấm Trưng Vương Khung Cửa Mùa Thu là sáng tác của nhạc sĩ Nam Lộc, chuyển lời Việt từ ca khúc Tell Laura I Love Her. Nếu bài hát gốc là một câu chuyện buồn, một cuộc tình lãng mạn nhưng với kết cục có thể lấy đi nước mắt của nhiều người, thì Trưng Vương Khung Cửa Mùa Thu của Nam Lộc hoàn toàn mang một sắc màu khác, một nét rất riêng của Trưng Vương của Sài Gòn. Bước ra từ bài hát cũng là một cuộc tình, nhưng đó là cuộc tình tuổi học trò hồn nhiên, ngây thơ, dịu dàng với cô nữ sinh trong tà áo dài trắng. Có vẻ như Nam Lộc đã chọn những hình ảnh thật nhất, mềm mại nhất, thanh khiết nhất để đặt vào ca khúc của mình. Với những ngôn từ đầy chất thơ, ca khúc dường như đã chạm được vào những tâm tư sâu lắng nhất của cô nữ sinh trường Trưng Vương vừa vào tuổi biết yêu. Mang cho em bao tiếng yêu ngọt ngào, tình chất tim em dùng những đêm giạt rào, từng chiều của người về trong cơn mưa bay, nghe thương nhớ thật đầy lên đôi mắt thật gầy. Trưng Vương hôm nay mưa vẫn răng thông tin năm xưa, hoa vẫn rơi tuyệt vời, bóng người thì mịt mù, từng hàng hè rung rung trong cơn gió lạnh. Phượng Linh, Nam Lộc, mỗi người nhạc sĩ đã chọn cho mình một ngôi trường để lưu lại tình yêu của một thời tuổi trẻ, và hai ngôi trường nổi tiếng ấy lại được cố nhạc sĩ Phạm Duy nhắc đến với những tình cảm mượt mà trong cùng một nhạc phẩm của ông. Với ông, Trưng Vương, Gia Long hay Văn Khoa, mỗi ngôi trường là một người tình. Ông yêu người tình ấy, yêu cả con đường dẫn đến ngôi trường đó. Thank you.
nhà hay vào lớp, con đường của đôi mình. Ôi chuyện tình thư sinh. Ký ức bao giờ cũng đẹp, cũng làm cho người ta dễ thấy bồi hồi khi chạm đến, dù chỉ là một mảnh nhỏ. Mà cũng chính vì vậy mà có lẽ chẳng bao giờ thời gian có thể làm phôi pha những tên gọi như Trưng Vương, như Gia Long, Đồng Khánh hay Trường Văn Khoa, Trường Luật trong ký ức của những người một thời thuộc về nơi đó. Đi đôi với những hoài niệm còn là niềm tự hào khi mà sau một đoạn đường dài gặp lại nhau, họ chào nhau bằng tên gọi của chính ngôi trường ngày cũ. Đến ôm từng đá, có còn hơn không? Có còn hơn không? Có còn hơn không? Có còn hơn không? Chương trình tạp chí âm nhạc cuối tuần đến đây là hết. Cát Linh xin chào tạm biệt. Hẹn gặp lại quý vị trong chương trình kỳ sau. Người từ trăm năm về khơi tình đậm, người từ trăm năm về khơi tình đậm. Ta chạy vòng vòng, ta chạy mòn chân, nào có hay đời cạn, nào có hay cả đời.